tin nhận định thị trường thủy sản của Basef. Thưa quý vị, tính đến hết tháng 10 năm 2023, xuất khẩu thủy sản của Việt Nam đạt gần 7,4 tỷ đô la, giảm 21% so với cùng kỳ năm 2022. Xét theo nhóm sản phẩm chính, xuất khẩu tôm chân trắng, tôm sú, cá tra, cá ngừ, mực bạch tuộc, cua, ghẹ đều giảm so với năm 2022. Tuy nhiên, phân tích theo từng loài có thể nhận thấy xu hướng tích cực của nhiều mặt hàng thủy sản trong năm nay. Trong khi xuất khẩu tôm chân trắng giảm 24%, tôm sú giảm 22%, thì xuất khẩu tôm hùm xanh tăng trưởng 21% với 103 triệu đô la, chủ yếu được xuất sang thị trường Trung Quốc. Sản phẩm này vẫn đang có nhu cầu lớn tại thị trường này, nhất là vào dịp cuối năm, phục vụ cho phân khúc nhà hàng, khách sạn đang hồi phục rất là mạnh mẽ tại Trung Quốc. Ngoài ra, tép khô còn gọi là ruốc khô cũng có đơn hàng tăng từ nhiều nước như là Hàn Quốc, Trung Quốc, Malaysia, Singapore, Australia. Theo đó, tính đến hết tháng 10, xuất khẩu sản phẩm này tăng 20% so với cùng kỳ, đạt trên 17,4 triệu đô la. Xuất khẩu cá tra mặc dù giảm 29% so với cùng kỳ năm ngoái, chủ yếu vì sản phẩm cá tra phi lê đông lạnh giảm 33%, nhưng vẫn có một số sản phẩm từ cá tra đang được ưa chuộng tại các thị trường. Điển hình là sản phẩm cá tra, bong bóng cá tra khô đã mang lại giá trị trên 72 triệu đô la, tăng 43% so với cùng kỳ năm 2022. Nhiều thị trường tăng mạnh nhập khẩu bong bóng cá tra của Việt Nam, trong đó Trung Quốc nhập khẩu nhiều nhất, chiếm 80% với giá trị hơn 57 triệu đô la, tăng 56% so với cùng kỳ năm 2022. Các thị trường khác như là Thái Lan, Hồng Kông, Đài Loan, Mỹ cũng tăng mạnh nhu cầu sản phẩm này. Ngoài ra, sản phẩm chả cá tra xông khói, cá tra cắt miếng tẩm bột chiên cũng có doanh số xuất khẩu tăng từ 50 đến 300% so với năm ngoái. Đối với lại cá ngừ, xuất khẩu tới hết tháng 10 năm 2023 giảm 22%, chủ yếu ở phân khúc cá phi lê, cắt khúc, loi đông lạnh giảm 41%. Trong khi đó, cá ngừ hộp có xu hướng khả quan với tăng trưởng dương 7% đạt 205 triệu đô la. Xuất khẩu cá hộp sang Israel, Hàn Quốc và nhiều nước châu Âu tăng trưởng mạnh 2 đến 3 con số. Riêng sản phẩm cá ngừ hộp ngâm dầu tăng 16% với doanh số 124 triệu đô la trong 10 tháng. Một số loại cá biển thuộc dòng sản phẩm được nhập khẩu nguyên liệu từ các nước để gia công chế biến xuất khẩu, gồm có cá minh thái, cá tuyết, cá cam có kết quả xuất khẩu cao hơn so với năm trước, thể hiện sự đa dạng trong hoạt động và nguồn nguyên liệu của các công ty chế biến thủy sản Việt Nam, tận dụng sự chuyển dịch hoạt động gia công chế biến thủy sản từ Trung Quốc sang các nước khác. Theo đó, xuất khẩu cá tuyết tăng 30%, cá cam tăng 50%. Nhiều loài cá khác có doanh số xuất khẩu tăng mạnh như là cá thu tăng 19%, cá bơn tăng 40%, cá hố tăng 95%, cá ba thú tăng 244%, cá đuối tăng 32%. Rõ ràng là bối cảnh lạm phát của năm 2023 đã thúc đẩy nhu cầu của các sản phẩm thủy sản bình dân tăng, trong khi thủy sản cao cấp thì bị giảm. Đó là xu hướng chung của hầu hết các thị trường lớn như là Mỹ, EU, Nhật Bản, Hàn Quốc. Đối với thị trường Trung Quốc, xu hướng khả quan hơn sau khi dịch Covid chấm dứt, giao thương trở lại bình thường. Nhu cầu của Trung Quốc đối với lại các cái sản phẩm thủy sản đa dạng hơn, phục vụ cho các phân khúc thị trường khác nhau. Thị trường này cũng xuất hiện các xu hướng khác so với lại giai đoạn trước, ví dụ như sự bùng nổ của thị trường lồng hải sản, món cá tra nấu dưa trở nên phổ biến, nhu cầu thủy sản bền vững tăng vọt. Nhiều thay đổi của thị trường này khiến cho doanh nghiệp Việt Nam cần phải nhìn nhận lại Trung Quốc là điểm đến tiềm năng, nhưng ngày càng yêu cầu cao hơn, chất lượng và truy xuất nguồn gốc. Nhìn chung, các thị trường đang hồi phục khá là chậm. Do vậy, xuất khẩu thủy sản Việt Nam chưa thể bứt phá trong những tháng tới. Tháng 10 thường là tháng cao điểm, nhưng mà giá trị xuất khẩu thủy sản vẫn thấp hơn 9% so với cùng kỳ năm ngoái, đạt 825 triệu đô la, thấp hơn so với mức đỉnh của năm là 859 triệu đô la vào tháng 8 vừa qua. Với diễn biến này, đến hết năm 2023, xuất khẩu thủy sản có thể về đích với con số khoảng 9 tỷ đô la, giảm 21% so với năm 2022. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi bản tin.